What's wrong with this? Đọc lên luôn con, đọc lên. Orbis is an organization which helps lead people of everywhere. It has built an eye hospital inside an acroplane and so followed in all over the world with an international medical team. Samantha Graham, a 40 years old schoolgirl from England, went with the plane to Mongolia. Samantha tells the story of the X2 sao? X2. A young Mongolian girl. Last year, when X2 was working homeschool, she was attacked by boys with sticks and her eyes were badly damaged. Dr. Duffy, Dr. Duffy and Orvis doctor said that without an operation, she should never see again. I thought about all the things I do that she couldn't. Things like reading school books, watching television, seeing friends, and realize how lucky I am. The Orbis team agreed to operate on Acute, and I was allowed to watch together with some Mongolian medical students. I prayed the operation would be successful. The next day, I went nervously with Acute while Dr. Duffy removed her bandage. In 6 months, your sight will be back to normal, he said. A2 smiled. Her mother cried, and I had to wipe away some tears too. Now Acute wants to study hard to become a doctor. She whole future has changed thanks to a simple operation. She would all think more about how much our sign means to us. Cái Mongolian là Mông Cổ nè. Cái flow là bay nha con. Thấy nó hơi lạ nhưng mà flow là bay khắp nơi thế giới nè. Mấy cái ok. Thấy cô không có nhiều từ mới lắm đâu. What information can be learned from this passage? Loại trừ cái câu 1 dễ làm nhất là phải loại trừ từng phương án chứ cũng không có câu này nó rõ ràng. The West The difficulties for blind travelers. The difficulty for blind traveler, phải không? Traveler mà con, người du hành, người kiểu đi khắp nơi đó. Không phải. Câu A nó có liên quan gì đến học y không? Trong cái bài này câu A nó có liên quan không? Nó không có rõ đúng không? Không có rõ.
Khúc cuối mà không có rõ. Câu B là sao? The international work of some eye doctor. Đó. Câu D là sao? Câu B, câu D cái nào đúng hơn? về Câu B. Was she in the passage? Which one? Taxi nè. C cái đồng 2 con. Có một C đó. Có một C vậy. equal to A2. Nhớ nha con, nước ngoài nha, mấy nước tiếng Anh chữ H đa phần là câm hết nha. Có một số từ đặc trưng thì nó đọc H ra, nhưng mà phần lớn là câm hết. Nhất là cái âm Mỹ cái âm Mỹ là nó câm luôn. Còn nước Anh thì một số từ nó sẽ ra, nhưng mà ở đây là ớt su này không có, gần như là bỏ hết chữ H luôn á. Ok, tiếng Anh coi như là bỏ hết chữ H luôn á. That's a meeting to Samantha file. outside. Câu nào con? Thấy. Con chọn A hả con? Câu nào? Không, B. B. Đúng rồi. Grateful for result. What is the result of X2 operation? Cái bài này không thấy dễ. A. A. Back to normal. Okay. What's the writer main purpose in writing this passage? B. B hả? Hay rồi nha. Vậy mục đích chính của cái bài này là cái gì á? Mục đích chính to describe dangerous trip, to explain how sight can be lost, to đúng rồi, to report a patient killed. Killed. Ok, thì những cái bài này khó hơn chút ạ. Ho Chi Minh City Metropolis. Đọc luôn Metropolis nha, Metropolis. Ho Chi Minh City is a metropolis where life is very busy and in a hurry. The best way to enjoy the balance in your mind is such a busy city is to sit on the balcony of one of the numerous coffee houses scatter throughout, rải rác. Cái từ này cũng khá là hay này.
Ghi vô scatter throughout, scatter throughout. Scatter. Scatter throughout the city. In this way, you will be out of the crowd, but able to lock down on the street below. You will also be drinking the beverage beverage Beverage, đúng that rồi. beverage that must be at least partly responsible for the kinetic energy that has transformed this city into one of the busiest commercial Commercial, đúng rồi. Commercial. centers of Southeast Asia. In just 20 years, it is coffee. The classic Vietnamese coffee served in this city comprise strong coffees dripped on a double from a small mantle filter into a cup containing a quarter as much sweetened Yes. condensed milk then stirred and poured over ice in a glass. Coffee was introduced to Vietnam by the French in the late 19th century, but the country quickly became a big exporter of Trung Nguyên coffee, the Vietnamese equivalent of Starbucks, with a change of cafe across the sea. The coffee menu stretch. Trải dài. Stretch. To 5 page. The varieties of Vietnamese coffee drinks produced by Trung Nguyên deserve exploration. They come with different beans combination and real size and nice name such as success creation discover and thought the passional. Another brand of Trung Nguyên has been promoted for women with the promise and drinking this type of coffee would maintain perfect skin and a life of patience and practice. Passion. Okay, the recipe này, recipe different research exploration produced by the variety này, chủng loại, the variety, chủng loại, variety, stretch trải dài này, exporter, sweetened condensed milk, sữa đặc là này con, sữa đặc ông thọ này, sữa đặc đó. Condensed milk, nên stir and pour, stir là khuấy nè, pour và đổ vào ly đá. Khi nào mà con miêu tả cà phê Việt Nam mình là cái gì, có đặc trưng riêng nha con. Vietnamese coffee nó có một đặc trưng riêng luôn á, là dripping coffee. Nhỏ giọt, chỉ có một mình, gần như là có một mình Việt Nam xài cái phương thức đó là chính không? Cái dripping coffee.
hippopotamus. Okay. Coffee consider. Biggest part of Vietnam's export. Not sure. Big exporter thôi mà con. Thầy nói thiệt là cũng không chắc. Biggest thì nếu mà phải là became one of the biggest nè, trong đây nè. Nếu ghi là phải, nếu bự nó phải ghi là one of a biggest exporter. Mà cái này nó kêu là the biggest export, phần lớn luôn á. Trong xuất khẩu. No. Trong này nó hơi part of French culture. Okay. Còn có A hoặc D, có B thì nó cũng hơi nhưng có A và D. Symbol easy and heavy load, part of the kinetic energy. D. Giờ thầy kiểm tra để xem sao. Một phần của cái thầy quên kinetic là cái gì? Cái này trong vật lý nè. Động lực học mà. Chuyển động. Động lực học. Yep. You also drinking beverage, should that be a less? Yeah. Nè. That's partly responsible. Một phần nha. Partly là một phần. Partly là một phần. Giờ chịu trách nhiệm cho ít nhất một phần cho cái năng lượng của để biến đổi thành phố này, một trong thành phố trung tâm thương mại lớn nhất, trung tâm mà bận rộn nhất của Đông Nam Á chỉ trong vòng 20 năm. Ok, cô đề đúng đó. All the following are true. Trung Nguyên Coffee except that. Cái nào con? Đi hả? Sometimes have impressive name, phải không? Nè, đây có này cũng là tên này con. They come with different bean combination. Đúng mà. It offers several types of coffee for customers to enjoy. Chắc chỉ còn có C à? Còn có B là sao? Câu A đúng này, A có D đúng này, còn có B là sao? It is considered equivalent to Starbucks in Vietnam. Nó được xem là equivalent. Cái từ equivalent là gì con? Equivalent. Đoán thử. Trung Nguyên được xem. Trung Nguyên nếu mà so sánh một thương hiệu cà phê lớn như Starbucks thì nó sao? The Vietnamese. Đoán thử. Được yêu thích bằng với cả Starbucks. Đúng rồi, ok. Tương đương, cái từ hay nhưng mà tương đương, equivalent là tương đương.
The Vietnamese equivalent of Starbucks. Chắc câu B cũng đúng á. Chỉ còn câu C. It offers several types of coffee for customer to enjoy. Cho một số loại, không, nhiều mà, đúng không? Ở Trung Nguyên là rất là nhiều, tận 5 trang lận mà. 5 trang. Có several ít nhân không? Ít một số à, thì có several. You sit on the balcony of a coffee shop enjoying a cup of coffee, you can. The Watch the busiest commercial center of Southeast Asia. Đoạn 2, we can infer. Cái vị của cà phê ở đoạn 2 nó được miêu tả như thế nào không? sweet. Sweet. Passiona. The They will be more successful in the lot. Đoán ra được mà uống cà phê đâu có chắc chắn gì thành công đâu. Being proud, promise. Ok, bà cứu trước khi mình quay cái mới. Good. Women in Britain better today than we used. women in Britain are better off today than they used to be. At the beginning of the 19th century, women seemed to have almost no rights at all. They could not vote or even sign a contract. They made marriage were agreed by the parents. They were once kept at home, and if they were allowed to work, they were never given responsible jobs. It is strange to think that, as far as we know, most women were happy with that situation. Today, the position is quite different. Women now can vote and choose their own husband. In 1970, a law was passed to give them an equal share of property in the case of divorce. Đúng rồi, divorce. And in the same years, the Equal Pay Act gave them the right to get equal payment with men for work of equal value. Despite this change, there is no doubt that there are still great differences in status between men and women. Many employers seem to ignore the Equal Pay Act.
It is also more difficult for a woman to get promotion than a man does. There is a distinction phân biệt không? Phân biệt distinction distinction. Although it has not been so serious as it was, more and more women go out to work, earn more money, get high positions in the society, and live independently. Đúng rồi. However, there are two great problems to solve. The first problem is men's attitude. They always think that women are lower in rank and are the weaker sex. We do not know exactly how long it will take them to change the mind, and the other problem, which is much more difficult, is women's attitude. They should be ready to struggle to change the fate. Số phận, fate số phận nha, số phận. Fate, cái từ này chưa biết không? Better off today. Okay, better off. Cái này người ta cũng hay dùng này, better off. Biết nghĩa là được. They could not vote with a marriage. Property này, cái từ này đọc sẽ property, tài sản. Property. Đó. Property. Okay. Distinction. Distinction. Phân biệt. Okay. What it mean attitude? Attitude là gì? Attitude. Attitude là định kiến. Gần đúng, thái độ. Định kiến có một từ riêng nha. Định kiến có từ riêng nữa. Giờ còn học từ đó còn khó nhớ. Khó nhớ lắm. Từ đó khó. Prejudice nhưng mà khó nhớ. Thái độ, định kiến rồi còn they consider women the weaker sex. Consider women the weaker sex. Should women to eliminate sex distinction? Eliminate. Sao không? Eliminate hả? Eliminate. Làm đi đã, nói đi đã. Làm đi rồi thầy đưa nghĩ cô eliminate. Thầy cho con biết cái sex distinction rồi mà đúng không? Phân biệt giới tính. Vậy thì phụ nữ nên làm gì để gì với lại phân biệt giới tính?
should. Từ câu B, câu đi. Đi. Đây là mấy này đều đúng không? They should earn more money. They should suffer with pleasure. Thấy câu này nó hơi là ở trong bài nó có không? Không, nhưng mà con thấy hai kia đều có đều. They should earn more money cũng có. Eliminate. Đúng là không có biết cái từ eliminate cũng hơi khó thì. Nhưng mà để loại trừ, loại bỏ. Ví dụ eliminate, loại bỏ là trừ phân biệt giới tính. Câu B. Nè, câu cuối này. They should be ready to struggle to change their fate. At the beginning of 19th century. C. Gì không? Vào đầu thế kỷ thứ 19. Đọc lại. Women seem to have almost no right at all. EBA was passed in. Equal Act được thông qua năm nào? 1970. Đúng rồi. With the following sentences is not true. Đúng rồi, A, or the employer. Thấy tốt với chứ. Thấy con cải thiện hơn được chút rồi. Phát âm tốt hơn chứ lại làm đúng hơn được. Để tăng cái tỷ lệ. Thường mấy cái này cũng khó nhưng mà được rồi. Để coi thử. Em mới nhớ ra một số thứ. Germany culture. Đây. Này nhớ xưa không có coi hay. I'm not sure.
Sư để có cái gì đó nhưng mà quên mất tiêu. Coi được sơ sơ thử. The top 10 awesome things about German culture. I went to Germany like every other tourist. I saw incredible castles, beautiful churches, amazing rolling hills, and just German things. But you probably already know that about Germany. But what shocked me and really just surprised me was the German culture. See, the German culture is so unique and special, and I just never expected it. See, even Germans probably don't realize how incredible their culture is. And so that's why I made this video. What I mean by this is, as an American, when I see somebody that I haven't seen for a long time and I tell them, let's catch up sometime, let's get together sometime soon, we Americans don't always follow through on that. We almost never actually catch up. I mean, we have busy lives, important things to do, like watching Netflix. But in Germany, when you say, let's get together, let's catch up sometime soon, you really mean it. You make plans and you do it. And number 9, Germans are very punctual. They're always early to events and always on time. And I noticed this when I was in Switzerland because I made Swiss friends that would go to the military, and the Swiss would have people from the German area of Switzerland, the French, and the Italian, and they'd often talk about how in the military it was the Swiss that were speaking German that would always be on time, the first to their activities, and also the first to bed. Number 8, Germans are super organized. Traveling around Germany and having a lot of friends, it's pretty hard not to notice that. Number 7, Germans can have a wild side. Now, after learning that they're punctual, they follow through on things, they're hardworking, you might think Germans, aren't the most exciting people, but they do have a wild side. Just go to like Oktoberfest and don't go to the drinking because just Oktoberfest, con biết Oktoberfest không? Oktoberfest, really? Con? Và đến tháng 10, October là tháng 10 đúng không? Oktoberfest. Dân đổ ra đường uống bia. October. Tháng 10 chứ. October. Lễ hội bia. Trên thế giới gọi là lễ hội bia. Uống nguyên một tháng luôn. Ăn chơi. Có một cái nguyên cái lễ hội nguyên một tháng 10 uống bia liên tục. Đức mà uống bia nhiều con. Go to like Oktoberfest and don't go to the drinking because those people are going to be crazy. But there was this one area where they had this big spinning thing where men would jump on each other and just try to hold on to dear life and they get thrown off. Again, only in Germany would that be fun. Number 6, the inventors of Europe. Germans have discovered the printing press and the car, tape recorders, MP3 music, contact lenses, electronic microscopes. That's just a small list of the many things they have invented. Number 5, Germans are leading the world in sustainability. And you wouldn't even know this because Germans are so humble and quiet about it. But they're really doing so many things to make this world a better place for the future. Number 4, Germans have a great relationship with basically everywhere else. A German passport is one of the best passports in the world to have. And it seems like every country gets along
along with Germany. Number 3, Germany is a great place to travel to. There are 9 other countries that border Germany, and it's in the center of Europe. It's easy to go everywhere else in Europe. And there are no tolls in Germany, which makes traveling around Germany really affordable. And lastly, it's just beautiful to take a car and travel around Germany. There are so many hills and valleys and castles and beautiful fields to see as you travel throughout the country. Number 2, Germans have some unique festivals, and it seems they're always having festivals. For example, when I was traveling around Germany, I discovered Germans have their own Halloween. Yes, they have the Rose Monday Parade, which happened to be there when I was there, and a bunch of people were decked out in costumes. And number 1, Germans have the best work-life balance in the entire world, hands down. In Germany, you have 30 days off a year. A Sunday, everything is closed because you're supposed to spend that time with your families. You're not allowed to get paid overtime because it's supposed to encourage people not to work overtime and enjoy family time. The German government requires you to take 2 weeks off in a row so you can totally disconnect. At lunch, you're frowned upon to talk about work. And so in Germany, you're expected to go to work and work hard, but when you leave work, you leave it at work and you're able to disconnect and enjoy a life outside of work. And this is something that I really hadn't discovered anywhere else in the world. And so I encourage you to visit Germany and not just see the beautiful sights, but also interact with the people and discover how beautiful the culture is in Germany. Bây giờ con học tiếng Đức không con? Con phải đi học thêm không? Sao con không có nghe thầy chưa nghe? Học online tiếp mà. Về qua năm học mới chắc cũng học online. Giờ tháng 8 rồi nè, tháng 9 nữa. Bữa nay học online tiếp rồi con. Con về tinh thần. Hy vọng hết được, ít ra hết học kỳ 1 rồi học bình thường là được. Hy vọng. Thấy còn lâu á. Ok. Đúng rồi, là đấy cũng. Nhưng mà thật sự nói là lên lớp 9 này, còn lớn học tập trung là học thêm nữa đúng không con? Học thêm chứ. Chủ cái khó là cái học thêm á. Thầy nghĩ cũng không đến độ tệ lắm. Nhưng mà chỉ là chán thôi, không được đi gặp bạn bè, nó chỉ là chán thôi. Để ở nhà chán rồi phải làm bài nữa thì thầy ở đây là không muốn học rồi đó. Đúng không? Thế ra lên trường thì thoải mái nói chuyện, chứ ở nhà mà bắt học thêm gấp đôi nữa thôi. Ok, bye bye con. See you next week. Đấy, tuần này học như đó từ được rồi. Ok, see you next week. Bye bye con.